Nhân có một tranh cãi việc mình vẽ người thời Lê đeo kiếm sau lưng là sai mà phải vẽ đeo ngang hông. Vì nếu đeo sau lưng, việc rút kiếm ra để chiến đấu rất vướng víu, khó khăn. Thì ở đây mình không tranh luận mà còn hoàn toàn đồng ý. Vậy tại sao mình đồng ý? Chúng ta cứ lấy ví dụ một số đoạn về quy chế thời Lê đi, vốn đã nhấn mạnh việc đeo kiếm ngang hông rồi. Như trong Lê Triều chiếu lệnh thiện chính, có một đoạn nguyên văn như sau: xuyên đan điều, trấn điện, phủng kiếm, nghĩa là đeo đai đơn, đung kiếm ở trấn điện, trong quy định triều phục của quan võ. Trên thực tế, việc đeo kiếm ở hông là để dễ dàng kiểm soát và sử dụng kiếm hơn. Chúng ta cần hình dung giữa việc rút kiếm, đưa kiếm vào vỏ khi đeo ở lưng và ở hông sẽ khác nhau thế nào. Ví dụ như việc đeo ở hông, chúng ta hoàn toàn có thể nắm lấy chuôi kiếm để luôn đảm bảo là không ai vô tình trộm được kiếm của bản thân. Còn trong chiến đấu, việc đeo kiếm ở hông cũng là cách mang rất hợp lý về mặt thực chiến. Các sách kiếm thuật châu Âu thời Trung Cổ và Phục Hưng, chẳng hạn như các sách kiếm thuật của Hans Tannhofer, đều minh họa kiếm được đeo ở hông và xây dựng hệ thống kỹ thuật từ vị trí này. Một ví dụ tiêu biểu là hệ thống của Joachim Meyer, một kiếm sư Đức thế kỷ 16. Trong đó có kỹ thuật Unterhaus, một đòn chém từ dưới lên, thường dùng để tấn công vào vùng dưới cánh tay của đối phương khi họ đang giơ kiếm cao hoặc duỗi tay. Sau khi thực hiện đòn chém này, mũi kiếm thường chuyển sang thế lang gót, tức hướng thẳng vào đối phương để tiếp tục khống chế hoặc tung ra cú đâm. Điều đáng chú ý là toàn bộ chuỗi động tác này đều được thực hiện rất tự nhiên khi kiếm được đeo ở hông. Người sử dụng chỉ cần rút kiếm là có thể nhanh chóng đưa vũ khí vào đường tấn công mà không phải thực hiện thêm những động tác phức tạp như khi mang kiếm sau lưng. Vậy việc mang kiếm và rút kiếm sau lưng để chiến đấu hoàn toàn thiếu thực tế. Đầu tiên, chúng ta tìm hiểu việc rút kiếm sau lưng rồi chiến đấu có khả thi không trước nhé. Có một vấn đề bất lợi khi rút kiếm sau lưng, đó là chúng ta không thể rút một lưỡi kiếm dài hơn cánh tay của mình từ sau lưng. Việc rút kiếm sẽ phụ thuộc vào chiều dài của thanh kiếm. Nếu lưỡi kiếm vẫn nằm trong tầm với tối đa của cánh tay và đầu vỏ kiếm nằm dưới vai, thì có thể rút kiếm ra được từ phía sau. Điều đó đồng nghĩa bạn phải dùng một loại kiếm có lưỡi ngắn hơn so với kiếm thông thường. Và như vậy, buộc bạn phải luôn áp sát đối phương để có đủ tầm đánh. Nếu bạn phải triển khai nhiều tư thế như vậy, bạn sẽ bị đối phương tiêu diệt gần như ngay lập tức. Ngay cả khi may mắn đỡ được đòn đánh đầu tiên của đối phương, bản thân bạn cũng sẽ phải lùi lại, rồi tạo các tư thế áp sát đầy cực đoan thêm một lần nữa, rồi mới có thể phản công. Nên khi bàn về việc đeo kiếm ở sau lưng, đây vốn đã là một vấn đề gây tranh cãi ở nhiều diễn đàn khác nhau. Và phần lớn các ý kiến đều phủ định tính thực tiễn của việc mang kiếm sau lưng để chiến đấu. Tuy vậy, ở Thái Lan, Myanmar hay thậm chí là cả một số vùng tại Việt Nam, họ sử dụng một số kiếm đa ngắn truyền thống. Một phần vì do thiếu thốn kim loại, buộc họ phải làm lưỡi ngắn lại và sẽ bù đắp chiều dài kiếm bằng cách cho cán dài hơn. Vì thế, họ thường đeo kiếm chéo qua lưng với chuôi đặt trên vai của tay thuận để tiện di chuyển. Khi rút kiếm, họ sẽ dùng tay không thuận nắm lấy dây đỡ kiếm và kéo xuống, nâng chuôi kiếm lên để có thể cầm chắc. Sau đó, dùng tay thuận vươn qua vai nắm lấy chuôi kiếm, rồi kéo kiếm lên và ra khỏi vỏ vào vị trí để chém xuống. Nghe có vẻ phức tạp, nhưng toàn bộ thao tác này chỉ diễn ra trong khoảng 2 giây. Nhưng không phải toàn bộ người Thái, Myanmar hay Việt Nam đều đeo kiếm sau lưng. Hầu hết vẫn là sẽ đeo chéo và lồng qua vai để ngang hông hoặc eo, đôi khi còn bồng kiếm. Đó mới là những cách mang kiếm phổ biến nhất. Vậy giờ ta sẽ tiếp tục nói tới việc mang vác kiếm sau lưng nhé. Có một sự hiểu lầm rằng đó là đeo kiếm sau lưng để dùng cho chiến đấu. Thực ra, ưu điểm chính của việc đeo kiếm sau lưng không phải để tiện chiến đấu, mà là để thuận tiện trong việc di chuyển. Ví dụ như khi chạy ở địa hình rừng núi, việc mang kiếm ở hông có thể không còn thuận tiện. Thanh kiếm có thể xóc lên xuống hoặc hướng ra phía sau, dễ vướng vào cây cỏ. Trong những trường hợp như vậy, đeo kiếm trên lưng sẽ giúp việc di chuyển gọn gàng hơn. Hoặc khi cưỡi ngựa, việc treo kiếm ở hông cũng có thể khiến con ngựa cảm thấy khó chịu, đồng thời làm người cưỡi vướng víu hơn trong quá trình điều khiển ngựa. Vì vậy, việc mang kiếm sau lưng nên được hiểu chủ yếu là một giải pháp để vận chuyển và di chuyển thuận tiện, chứ không phải là tư thế tối ưu để bước ngay vào chiến đấu. Trong các tranh của mình, nếu ai theo dõi từ lâu sẽ thấy mình hiếm khi vẽ đeo kiếm sau lưng, mà thường sẽ đeo ngang hông hoặc eo và bồng kiếm. Thế trường hợp nào mình vẽ sau lưng? Như bức vẽ này, ta sẽ thấy mình đang vẽ 2 pháo thủ đang nấp mình để khai hỏa. Nhân vật cầm ống nhòm là Hoa Tiêu. Anh ta lúc này đang nằm vướng vào cành cây, đất đá trong một con dốc hẹp. Việc cho đeo kiếm ngang hông trong hoàn cảnh này sẽ rất bất tiện. Ngoài ra,
Mình cho anh ta đeo kiếm ngắn để trong trường hợp bất khả kháng vẫn có thể rút nhanh sau lưng để tự vệ. Nó vẫn phù hợp chứ nhìn không hề khó chịu. Tiếp theo là bước này. Mình cho họ đeo kiếm sau lưng là để tiện chèo thuyền và quan sát xung quanh. Nhất là khi mình làm nắn chiếc thuyền lại để vừa với kích thước không tiêu chuẩn dùng cho in ấn sách. Việc thuyền bị ngắn lại khiến không gian trên thuyền trở nên chật hẹp, không thể đeo kiếm ngang hông được. Ngoài ra, kiếm dắt sau lưng chỉ là một loại vũ khí hỗ trợ trong trường hợp bất khả kháng, vì vũ khí chính của họ là loại chùy cầm tay mà mình đã bố trí trong tranh. Đó cũng là vì sao nhiều bạn sẽ thắc mắc rằng kiếm trong tranh khá dài, vậy làm sao có thể rút nhanh khi đeo sau lưng? Nếu chúng ta để ý kỹ, sẽ thấy người hộ vệ không đeo kiếm cố định lên lưng, mà sử dụng một dây đeo có khóa buộc. Khi cần sử dụng, họ chỉ cần tháo dây nối là cả thanh kiếm sẽ được hạ xuống ngay. Với những người đã được huấn luyện thành thục, thao tác này chỉ mất khoảng 3 đến 4 giây. Đây không phải là chi tiết do mình tưởng tượng, mà kiểu dây đeo này hoàn toàn có tồn tại trong lịch sử. Có thể nói, việc mình vẽ đeo kiếm sau lưng đều có chủ ý nghệ thuật, chứ không phải tùy hứng và sắp đặt bậy bạ. Để làm rõ ý đồ thiết kế này, ta sẽ đi vào một thắc mắc như sau. Tại sao những người hộ vệ này lại mang vũ khí ở gần Chúa? Nếu họ giết ông ta thì sao? Xét trên thực tế, vụ hộ vệ giết chủ nhân trong toàn bộ lịch sử thế giới chỉ đếm trên đầu ngón tay. Thú thật, mình cũng không hiểu các hộ vệ tại sao phải giết chủ nhân. Vì việc bảo vệ chủ nhân vốn là công việc của họ, có trả lương và đãi ngộ tốt. Nhưng lực lượng hộ vệ này chỉ đứng canh cửa phủ và trấn điện, chứ không ở sát cạnh Chúa. Tuy nhiên, điều đó không hoàn toàn đúng. Trong cuốn Lịch Triều Hiến Chương Lại Trí có nói rằng nhóm hộ vệ chuyên trách bảo vệ và phục dịch Chúa được gọi là bộ binh thị hậu. Lực lượng nòng cốt đều lấy từ các quân túc vệ, tức người thanh nghệ phục vụ. Họ có 2 nhiệm vụ, đó là tháp tùng bên Chúa Trịnh và canh cửa phủ, sân điện. Các nhiệm vụ này được phân cho những nhóm riêng đảm trách. Thậm chí còn có quy chế quy định khá cụ thể về loại vũ khí họ được mang theo và sử dụng trong từng khu vực. Cũng trong mô tả vương quốc đàng ngoài của Samuel Barron, có nhắc việc nhà Chúa vì muốn buổi chầu tăng phần tráng lệ nên cho đông đảo vệ binh với vũ khí trong tay đứng ngay trong sân chầu. Điều này cho thấy luôn có một bộ phận quân sĩ hiện diện rất gần Chúa, chứ không chỉ làm nhiệm vụ canh giữ cổng phủ. Đồng thời, nó cũng phản ánh rằng Chúa Trịnh không hề e ngại việc các hộ vệ của mình mang theo vũ khí. Không chỉ vậy, trong nhiều ghi chép đương thời, các Chúa Trịnh còn đánh giá binh lính thanh nghệ là những người ứng nghĩa, làm nanh vuốt của nhà nước, ai cũng sẵn lòng trung nghĩa. Khi đối chiếu thêm các nguồn sử liệu khác, có thể thấy các Chúa Trịnh nhiều lần nghi kỵ hoặc trừng trị chính anh em trong tông thất, thế nhưng lại hầu như không thấy trường hợp họ nghi ngờ chính đội quân thị hậu luôn kề cận mình. Về đãi ngộ, quân thanh nghệ cũng được hưởng bổng lộc và ruộng khẩu phần nhiều hơn binh lính ở nhiều địa phương khác. Với địa vị và quyền lợi như vậy, họ có rất ít động cơ để tự mình phát động một cuộc nổi loạn. Mà xét theo thực tế lịch sử thời Lê Trung Hưng, các cuộc biến loạn đều khởi nguồn từ các công tử, vương tử hoặc những thế lực hào tộc lớn. Binh lính thường chỉ bị cuốn vào các phe phái ấy, chứ hiếm khi là người chủ động gây biến. Sau đó, những binh sĩ đi theo mới ỷ thế có công nếu thắng sẽ làm loạn như vụ Kiêu binh. Nhưng kể cả như vậy, vẫn chưa có trường hợp binh sĩ nào có dã tâm giết Chúa cả. Bây giờ, để chiều ý mọi người, ta sẽ đặt một kịch bản giả định rằng trong tranh có một hộ vệ bất ngờ muốn giết Chúa Trịnh Sâm, nhân vật trung tâm trong tranh. Thì theo phản xạ tự nhiên, khi hành động, anh ta sẽ sử dụng món vũ khí đang cầm trong tay trước tiên, đó là cây chùy trong tranh. Mà chùy thì không phải loại vũ khí bảo đảm có thể hạ gục đối phương ngay lập tức. Trong khi đó, mục tiêu lại là Chúa Trịnh Sâm, một người có nhiều kinh nghiệm trận mạc. Ngay lúc ấy, ông ta sẽ chống đỡ những đòn đầu tiên của kẻ mưu phản, tạo đủ thời gian để hộ vệ trung thành còn lại trên thuyền lập tức tới khống chế. Trong khoảng thời gian ấy, nếu anh ta muốn dùng kiếm sau lưng, loại vũ khí hiệu quả nhất lúc đó, cũng có thể nhanh chóng tháo dây đeo và rút kiếm để phản công. Bây giờ, ta tiếp tục giả sử một kịch bản khác. Trường hợp cả 2 người hộ vệ này đều cùng muốn giết Chúa Trịnh Sâm. Theo các bạn, Chúa Trịnh Sâm sẽ phản ứng ra sao? Với cá nhân mình, ông ấy vẫn có thể dễ dàng giật lấy cây chùy từ một trong 2 người rồi lập tức đáp trả. Lúc đó, cả 2 người hộ vệ sẽ buộc phải tháo kiếm sau lưng ra để tiếp tục tấn công. Chính trong khoảng thời gian tháo kiếm ấy, Chúa Trịnh Sâm vẫn còn cơ hội phản ứng. Trong lúc đối phương xuất hiện sơ hở, ông sẽ ngay lập tức ôm Đặng Thị Huệ, nhảy xuống hồ sen và nấp mình trong đó để ẩn trốn. Bởi 2 người hộ vệ này không có vũ khí tầm xa, khi ấy họ chỉ còn 2 lựa chọn. Một là phải nhảy xuống truy đuổi, chấp nhận nguy cơ rơi vào thế phục kích của nhà Chúa khi ông đang ẩn mình trong bụi sen. 2 là bất lực nhìn nhà Chúa kịp lên bờ,
hô hoán binh lính khác kéo đến và tiêu diệt hai kẻ phản loạn. Và cả hai kịch bản này sẽ đi theo đúng tuyến tính như trên, chỉ khi họ đeo kiếm sau lưng mà thôi. Vì nếu có một phản biện rằng lỡ họ muốn chọn kiếm để dễ dàng kết liễu chúa Trịnh Sâm thì sao? Như thế thì bắt buộc họ phải nhất loạt tháo kiếm từ sau lưng ra. Mà như vậy lại càng có lợi cho chúa Trịnh Sâm. Bởi ngay khi chúa Trịnh Sâm đoán ra được ý đồ của họ, ông sẽ lập tức nhảy xuống sông để thoát thân. Vì vậy, một số bạn khi xem tranh, mình quá tập trung vào chi tiết mình vẽ đeo kiếm sau lưng và chỉ loay hoay với việc rút kiếm sau lưng rất khó để tác chiến, nhưng không hề biết đây là một sắp đặt nghệ thuật mà mình đã suy nghĩ kỹ trước khi vẽ rồi. Cuối cùng để kết thúc video, việc mình cho đeo kiếm phía sau chỉ là hoàn toàn sáng tạo phải không? Chính xác là như vậy. Tất nhiên sẽ có câu hỏi, nếu vậy tại sao trong các bức tranh của người phương Tây vẽ người An Nam xưa lại có cảnh người cầm kiếm sau lưng? Điều này cần phải làm rõ. Những bức vẽ đó cần được đối soát với các nguồn tư liệu trong nước thì mới có thể đánh giá được mức độ chính xác của chúng. Trong các hình ảnh, tranh họa hay văn bản trong nước không hề miêu tả bất kỳ ai đeo kiếm sau lưng. Chủ yếu vẫn là đeo ngang hông hoặc eo và bồng kiếm. Tiếp nữa, nếu các bạn để ý các tranh vẽ này, những thanh kiếm đeo sau lưng đều được đeo bằng dây hoặc vải lụa buộc nối lại. Nghĩa là nếu cách đeo này có thực thì chủ yếu vẫn là đeo theo kiểu mang vác cho tiện chân tay khi di chuyển. Khi cần sử dụng, người mang sẽ tháo kiếm xuống cầm tay trước rồi mới rút kiếm ra khỏi vỏ để chiến đấu. Còn nếu bảo là rút ngay lập tức từ phía sau lưng thì sao? Điều đó có vẻ rất khó xảy ra, bởi rõ ràng những thanh kiếm này đều có lưỡi bản rộng và chiều dài lớn, không phù hợp với thao tác rút trực tiếp từ sau lưng. Theo Nguyễn Thuận Thiên, cố vấn của Warrior INC, đồng thời là người đang tham gia bộ môn đấu kiếm HEMA, anh cho rằng do hiện chưa có tư liệu trong nước chứng minh người Việt xưa có đeo kiếm sau lưng, nên việc người phương Tây vẽ người An Nam mang kiếm sau lưng có thể xuất phát từ định kiến của phương Tây về vũ khí Á Đông mà thôi. Vì vậy, ở thời điểm hiện tại, mình vẫn xem việc đeo kiếm sau lưng trong tranh là một lựa chọn sáng tạo, chứ không xem đó là một kết luận lịch sử.